đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Đặng Luân có tính cách không dễ dàng để người khác lo lắng cho mình. Nhiều khi có những chuyện không có tính chất nghiêm trọng thì sẽ không nói cho những người khác nghe, cảm thấy tự mình xử lý là tốt rồi. Đặng Luân và Đài Đông Phương có quan hệ rất tốt cho nên đài có tiết mục tống nghệ nào tốt thì sẽ ưu tiên cân nhắc anh. Mà phim của Đặng Luân cũng thường sẽ phát sóng trên Đài Đông Phương, người đại diện của Đặng Luân đã hòa giải với IQIYI. IQIYI cũng đẩy một bộ phim cổ trang quay vào năm sau cho Đặng Luân, bộ cổ trang kia từng tìm Chu Nhất Long. Nhưng do đoàn đội Chu Nhất Long cân nhắc không quyết nên IQIY đã chuyển hướng, Đặng Luân gần đây ẩn thân, hiện tại chỉ ngẫu nhiên tham gia vài hoạt động thương vụ. Bộ phim Âm Dương Sư Tinh Nhã tập sắp ra rạp, anh ấy cũng bắt đầu tham gia tuyên truyền, doanh thu của bộ phim này với Đặng Luân vô cùng quan trọng. Trước mắt anh ấy vẫn chưa có kế hoạch đóng phim mới, gần đây Dương Tử và Đặng Luân đang tiếp xúc cùng một bộ phim, quan hệ hai bên đã không còn căng thẳng như trước. Cơ hội hợp tác là rất lớn, tuy nhiên vấn đề phiên vị vẫn khó nói chuyện. Trong giới có rất nhiều nữ nghệ sĩ theo đuổi Dương, nhưng trong thời kỳ này đoàn đội cậu ấy quản chuyện tình cảm rất nghiêm ngặt. Trước đây có nghệ sĩ muốn cùng cậu ấy hợp tác giao tác couple nhưng đã bị từ chối, Dương rất quan tâm đến hình tượng bản thân. Vì vậy anh ấy luôn mang theo một chiếc gương nhỏ để có thể thuận tiện soi lại kiểu tóc của anh ấy. Dương hiện tại ngoài việc quay Em Là Niềm Kiêu Hãnh của anh thì chưa ký phim mới, nhưng nền tảng nào đó vô cùng thích anh, phí rất nhiều công phu đi đàm phán. Muốn đợi anh đồng ý mới thôi. Đoàn đội Dương cực kỳ để ý đến dư luận trái chiều. Nhưng không hiểu vì sao khi phỏng vấn với truyền thông luôn làm người ta có cảm giác cao tại thượng, tuy vậy nhưng anh ấy lại là người rất phối hợp với phóng viên. Viên Băng Niên và Hoan Thụy thực ra cũng không gọi là đại chiến, Viên Băng Niên chỉ là ký hợp đồng mảng phim ảnh với Hoan Thụy. Cô ấy và Hoan Thụy bất đồng thì Hoan Thụy ngưng hỗ trợ cô ấy, vì thế các hợp đồng phim ảnh đều trượt khỏi tay, nhưng hai bên vẫn tiếp tục hợp tác. Không hủy hợp đồng, trước kia đã từng nói Viên Băng Niên có tiếp xúc kịch bản bên ngoài nhưng chưa quyết định, cô ấy hiện đi chung đường với Đài Xoài. Không biết có nhận được bánh ngon từ bên Xoài hay không, trong các bảng bình chọn phim truyền hình năm nay Viên Băng Niên đều lọt vào top 3. Năm nay dựa vào Lưu Ly mà nhân khí của cô ấy tăng lên rất nhiều, Viên Băng Niên hiện đã hòa giải với Hoan Thụy. Phim mới được chuẩn bị của Hoan Thụy, Trầm Hương Như Tiết, Viên Băng Niên đã đi thử vai, nữ chính có khả năng là cô ấy. Phải nói rằng chạm couple fan của cặp đôi Thành Nghị và Viên Băng Niên chắc chắn là chạm couple fan cứng nhất năm. Studio Thành Nghị ra thông báo gián tiếp đắc tội với fan couple nhưng fan couple lại càng hăng, thậm chí thông báo còn 2 màn hình lớn nữa chưa được phát rồi tuần nào cũng sẽ phát. Thành Nghị rất ghét ghép couple cùng sao nữ, vì vậy anh ấy muốn nhận một bộ đam mỹ. Làm thế thì có thể nhanh chóng giải buộc hoàn toàn fan couple với Viên Băng Niên. Viên Băng Niên sẽ tham gia đêm hội mừng năm mới của Hồ Nam. Thành Nghị đi bên đài Chiết Giang, hai người sẽ không cùng chung đài. Trên Weibo đang có thông tin về dàn khách mời sẽ tham gia concert cuối năm của đài Hồ Nam. Như đã nhá hàng trước đó thì sẽ có 5 couple tham gia, có nguồn thông tin nói rằng một trong 5 couple này sẽ là Thành Nghị và Viên Băng Niên. Thành Nghị vốn không muốn đứng chung sân khấu với Viên Băng Niên nhưng phía nhà đài đưa ra mức giá khiến công ty hài lòng nên công ty đã sắp xếp cho hai người phá băng hợp tác lại. Đài Hoa Quả từ sớm đã có ý định mời cả Thành Nghị và Viên Băng Niên, nhà đài còn cố ý xếp lịch diễn tập cho hai người cách xa nhau. Thành Nghị vốn không biết Viên Băng Niên cũng tham gia, hiện tại Thành Nghị muốn bỏ của chạy lấy người. Về đoàn làm phim lấy lý do không thể xin nghỉ phép được để từ chối Đài Hoa Quả, Lưu Ly sẽ được phát sóng trên đài Chiết Giang. Có một bộ phim tìm đến Viên Băng Niên và Thành Nghị, nhưng cả hai bên đều đã từ chối. Vương Nhất Bác có phim phóng sự thể thao, Nam Kinh, công ty đàm phán giúp Vương Nhất Bác một đại ngôn thương hiệu nhỏ lẻ. Cậu ấy không muốn nhận nên đã bất đồng với công ty, tuy nhiên công ty đã giúp cậu ấy ký hợp đồng IP, fan lão bà hãy hiểu một chút do Nhạc Hoa sản xuất. Nam nữ chính cơ bản đều là nghệ nhân của công ty, nữ chính Trình Tiêu coi như ổn, nam chính thì công ty đang cân nhắc giữa Vương Nhất Bác và Lý Vấn Hàn. Công ty đang quan sát thử phản ứng hóa học giữa Trình Tiêu và Lý Vấn Hàn, sắp tới show thực tế Lý Vấn Hàn tham gia Trình Tiêu cũng sẽ đến. Đồng thời công ty sẽ tung thêm các bản thảo couple, nếu hiệu ứng không khả quan thì nam chính sẽ chọn Vương Nhất Bác. Bởi vì hình tượng của Vương Nhất Bác rất chính diện nên bên chính phủ rất xem trọng cậu, sẽ có không ít tài nguyên, cơ bản đứng vững gót chân. Hiện tại Vương Nhất Bác xem việc quay phim là chính, bộ phim kế tiếp tạm thời chưa có tin tức, Vương Nhất Bác sẽ tái ký với Nhạc Hoa. Ngày 13 tháng 12 cậu ấy sẽ tới Bắc Kinh ghi hình show tuyển tú của CCTV và tham gia FMT của KFC. Vương Nhất Bác không hút thuốc nhưng sẽ uống cà phê để giữ tinh thần.
tuy nhiên uống nhiều cà phê cũng có hại cho dạ dày. Trailer của Hữu Phỉ ra mắt rất nhiều người ý kiến về việc lồng tiếng. Thực ra với lồng tiếng phim, diễn viên tự lồng tiếng là tốt nhất, nhưng với người mới như Vương Nhất Bác thì cũng là hơi làm khó cậu ấy. Hơn nữa lồng tiếng phim cổ trang cũng khác phim hiện đại, vẫn nên để người chuyên nghiệp lồng tiếng thì hơn. Hữu Phỉ của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác có thể nói là hiện đang rất gấp gáp, hy vọng nhanh chóng lên sóng, có lẽ sẽ định đương cuối năm. Triệu Lệ Dĩnh thành lập công ty ảnh thị cá nhân, về sau sẽ ký hợp đồng với nghệ sĩ tự mình làm bà chủ. Cô có lòng tham rất mạnh vào sự nghiệp. Cô và Vương Nhất Bác sẽ có ca khúc hợp xướng riêng cho bộ phim Hữu Phỉ. Phim Hữu Phỉ chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Pris do Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác thủ vai chính, dự kiến sẽ phát sóng vào ngày 18 tháng 12 trên Đàng Tấn. Sau khi chiếu được một tuần sẽ phát hành 10 bài OST, trong đó có bài hát solo của Vương Nhất Bác, Triệu Lệ Dĩnh và ca khúc song ca Vương Nhất Bác, Triệu Lệ Dĩnh. Đồng thời, Châu Khiết Quỳnh cũng sẽ tham gia hát OST. Hiện tại vẫn có 2 đài truyền hình cạnh tranh bản quyền phát sóng của Hữu Phỉ nhưng ngỗng vẫn cắn chặt không nhả. Có cơ hội kiếm tiền triệt để thì tuyệt đối không buông. Trần Hiểu và Vương Nhất Bác hợp tác rất vui vẻ, hai người đều thuộc loại người ít nói. Phối hợp cũng tương đối ăn ý. Vương Nhất Bác muốn củng cố địa vị trong giới cần nhất một tác phẩm chất lượng, hiện tại thì Băng Vũ Hỏa có cơ hội nhất. Băng Vũ Hỏa của Trần Hiểu và Vương Nhất Bác đã gửi đi thẩm tra rồi. Nếu như Lang Điện Hạ là tác phẩm đánh dấu sự trở lại của Tiêu Chiến thì Đấu La Đại Lục chính là bộ phim đầu tiên do nam diễn viên đóng chính được ra mắt sau cơn bão tẩy chay. Gần đây, có rất nhiều tin tức cho biết Đấu La Đại Lục sẽ sớm trình làng khán giả trong tháng 12 này. Bên cạnh đó, nhà sản xuất cũng liên tục thả thính bằng cách tung những hình ảnh và trailer mới của Đấu La Đại Lục như ngầm xác nhận bộ phim sẽ sớm phát sóng trong thời gian tới. Mới đây, truyền thông xứ Trung cho hay Đấu La Đại Lục do Tiêu Chiến và Ngô Tuyên Nghi đảm nhận vai chính đã được Hàn Quốc mua lại bản quyền phát sóng. Bên Hàn cũng đã xác nhận thông tin Đấu La Đại Lục sẽ được chiếu song song trên đài truyền hình và các nền tảng mạng. Chính vì thế, phía nhà đài đã có những biện pháp nhằm cấm các nguồn chiếu không chính thức, website phim lậu để bảo vệ bản quyền và lượt xem cho bộ phim. Hình thức phát sóng của Đấu La Đại Lục tại xứ Kim Chi sẽ ra mắt song sóng giữa đài truyền hình và trang mạng với phần âm thanh gốc và phụ đề, không có thuyết minh hay lồng tiếng. Đấu La Đại Lục chuyển thể từ bộ truyện tranh cùng tên của tác giả Đường Gia Tam Thiếu. Phim kể về quá trình trưởng thành của Đường Tam Tiêu Chiến tại Đại Lục Đấu La cùng mối tình đẹp từ thuở thanh mai trúc mã với Thiểu Vũ, Ngô Tuyên Nghi. Đấu La Đại Lục là câu chuyện về tình thân gia đình, tình thầy trò giữa người với người và người với ma thú. Trong hơn một năm trở lại đây, Tiêu Chiến là minh tinh Hoa ngữ vô cùng nổi tiếng tại Hàn. Những bộ phim có sự tham gia của anh đều được khán giả tại đây đón nhận nhiệt tình. Có lẽ vì nhận thấy độ hot của Tiêu Chiến nên đài truyền hình tại Hàn Quốc mới nhanh tay ký kết mua bản quyền bộ phim ngay tại thời điểm tác phẩm còn chưa ra mắt.